Chào mừng quý vị đang đến với bản tin quốc tế sáng trên kênh FBNC. Thưa quý vị, chảo lửa ở biên giới Trung Quốc và Ấn Độ vẫn đang ngày đêm sôi sục. Trước một láng giềng ngoan cường, không ngừng phô trương cơ bắp, quân đội Ấn Độ đang dồn tổng lực, kéo hàng loạt khí tài khủng về làn đanh đỏ, quyết hóa hổ mọc cánh trước Trung Quốc. Trong khi đó, phía Bắc Kinh lại than vãn, cây muốn lặng mà gió chẳng ngừng, cáo buộc New Delhi là kẻ phá rối, đe dọa an ninh khu vực, phá vỡ quan hệ song phương. Ở diễn biến khác, truyền thông Trung Quốc mạnh miệng tuyên bố Mỹ có thể tranh hùng xưng bá tứ phương, nhưng ở eo biển Đài Loan và Biển Đông thì Mỹ không có cửa, thế thượng phong sẽ thuộc về Trung Quốc. Trung Quốc tiếp tục chứng minh sức mạnh của mình trong khu vực khi tiếp tục dùng cơ bắp nạt nộ Đài Loan. Một số tin tức đáng chú ý khác, tướng Israel dự báo Hezbollah sẽ khai hỏa 2.500 tên lửa nếu chiến tranh nổ ra. Pháp vẫn còn cay cú với Anh, Úc sau vụ bị hủy hợp đồng tàu ngầm. Nga cảnh báo công dân Mỹ đang mất lòng tin vào chính quyền. Đức kêu gọi chính phủ với Nga về tình hình tăng giá nhiên liệu ở châu Âu. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Trung Quốc và Ấn Độ đàm phán không xong, không thể thành bạn thì hóa thủ. Trước đối thủ ngoan cường, quân đội New Delhi đang dồn tổng lực tạo màn chắn thép tại khu vực biên giới với việc tăng cường triển khai hàng loạt khí tài khủng. Mới đây, lực lượng phòng không lục quân nước này đã tiếp nhận máy bay không người lái UAV Heron-1 của Israel từ lực lượng pháo binh. Trung tá phòng không lục quân Ấn Độ Amit Dhawan cho biết, cánh máy bay đã được phát triển từ máy bay cánh cố định đơn giản, các thiết bị điện tử cơ bản trước đây đều đã được nâng cấp thành thiết bị tối tần. Khi quân Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA gây hấn ở đường kiểm soát thực tế LAC, các máy bay không người lái sẽ lập tức được điều động với tần suất cao để giám sát mọi hoạt động của PLA tại khu vực biên giới. Đặc biệt, các đợt triển khai sẽ tăng dần khi quân đội Ấn Độ tăng tốc cải tiến sức mạnh hỏa lực trên không cho các cánh quân của mình. Thiếu tá lục quân Ấn Độ Karthik Garg cho biết, máy bay không người lái đang đóng vai trò nòng cốt trong nhiệm vụ giám sát. Chúng có thể hoạt động trong 24 đến 30 giờ, bay lên đến độ cao 30.000 feet và báo cáo dữ liệu cho các chỉ huy trên mặt đất. Từ đó, chúng tôi có thể huy động lực lượng tác chiến một cách nhanh chóng. Chưa dừng lại ở đó, lục quân Ấn Độ cũng đã thành lập một lữ đoàn phòng không và đang sở hữu máy bay không người lái Heron-1, trực thăng ALH-Doru và trực thăng vũ trang Ruda. Trước đó, lực lượng phòng không chủ yếu chỉ có máy bay Cheetah. Đáng chú ý là phi đội trực thăng vũ trang Ruda chuyên dụng được bổ sung thêm tên lửa không đối không Mistral, rocket 70mm, pháo 20mm và tên lửa điều khiển chống tăng ATGM. Ngoài ra, lục quân Ấn Độ cũng đã nâng cấp phi đội trực thăng tiên tiến hạng nhẹ ALH-Doru nội địa. Đây là loại máy bay trực thăng thế hệ mới có 2 động cơ, đa nhiệm, sức tải 5,5 tấn và đang được sử dụng để huy động quân đội nhanh chóng. Trực thăng tấn công ALSWSI cũng sẵn sàng xông trận, săn lùng, phát hiện và tiêu diệt gọn gàng mục tiêu bất cứ lúc nào, bất cứ ở đâu. Một sĩ quan cấp cao của quân đội Ấn Độ cho biết, phi công ALSWSI sẽ giống như một cung thủ tấn công kẻ thù từ xa một cách chớp nhoáng. Đường LAC giữa Ấn Độ và Trung Quốc dài 1.346 km, kéo dài từ Sikkim đến Arunachal Pradesh. Hai bên đã so kè với nhau tại khu vực biên giới trong suốt 18 tháng qua. Cho đến nay, 13 vòng đàm phán của các chỉ huy cấp cao, đôi bên đều rơi vào bế tắc. Dường như việc dồn sức bày binh bố trận ở khu vực biên giới của Ấn Độ đã được Trung Quốc lường trước trong bối cảnh đôi bên chưa tìm được tiếng nói chung trong việc rút quân khỏi khu vực chiến lược trên dãy Himalaya. Tuần trước, Bắc Kinh khẳng định rằng New Delhi sẽ huy động trở lại hàng nghìn quân dự bị và vũ khí mà nước này đã đưa tới biên giới vào năm ngoái, bao gồm cả ở đồng bằng Despang trên núi cao. Trung Quốc cũng đã bày tỏ lo ngại về chuyến thăm của Phó Tổng thống Ấn Độ Venkaiah Naidu tới vùng Arunachal Pradesh, giáp Tây Tạng, động thái mà tờ Nhật báo của Trung Quốc gọi là hành động khiêu khích. Các quan chức Bắc Kinh cho rằng, với mức độ tin cậy lẫn nhau vô cùng thấp như hiện nay, Trung Quốc có lý do chính đáng để yêu cầu New Delhi ngừng thực hiện bất kỳ hành động nào có thể làm phức tạp thêm vấn đề biên giới và phá hoại quan hệ song phương. Giới chuyên gia Trung Quốc khẳng định nước này đã nhân nhượng với Ấn Độ khi đồng ý rút khỏi các điểm giao tranh dọc theo đường biên giới dài 3.487 km trước cuộc đàm phán mới nhất, ngoại trừ đồng bằng Despang. Khu vực rộng 972 km vuông này có tuyến đường quan trọng dẫn đến đèo Karakoram, là lối đi từ tỉnh Tân Cương của Trung Quốc đến các khu vực của Pakistan. Bà Jun Sun, giám đốc chương trình Trung Quốc ở trung tâm Stimson, tổ chức tư vấn tại Washington DC, Mỹ cho biết, việc triển khai quân đội của Ấn Độ cũng gây ra mối đe dọa lớn đối với tuyến đường cao tốc của Trung Quốc dọc theo biên giới nối Tây Tạng và Tân Cương. Bà nói, tôi cho rằng mùa đông ở vùng biên giới Ấn Trung sẽ trôi qua một cách bình thường, đây không phải là thời điểm bùng phát tranh chấp. Ít nhất trong tương lai gần, những mối bất đồng sâu sắc này sẽ bị bỏ ngỏ, không được giải quyết thông qua đàm phán hay vũ lực. Được biết, trong những năm qua, binh lính Ấn Độ và Trung Quốc thường xuyên giáp mặt ở vùng đồng bằng Despang. Gần đây, đôi bên còn chạm trán và gây hấn tại nhiều điểm khác dọc biên giới. Căng thẳng lên đến đỉnh điểm trong vụ đụng độ ở thung lũng Galwan
hồi tháng 6 năm ngoái. 20 binh sĩ Ấn Độ và một số binh sĩ Trung Quốc đã thiệt mạng. Đáp trả, Ấn Độ đã điều động bổ sung ít nhất 50.000 binh sĩ đến biên giới với Trung Quốc trong một động thái lịch sử hướng tới một thế trận quân sự tấn công. Cụ thể, khoảng 20.000 quân Ấn Độ đã được bố trí ở các khu vực dọc theo đồng bằng Despang và các điểm xung đột khác ở phía Bắc, trong khi 20.000 quân khác ở phía đông Arunachal Pradesh và số còn lại được bố trí gần Bhutan, quốc gia cũng đang bị tranh chấp ranh giới với Trung Quốc. Trong lúc đó, Bắc Kinh cũng rầm rộ tập trận. Tính đến tháng 6 năm 2021, Trung tâm Phân tích và Chiến lược Trung Quốc có trụ sở tại New Delhi cho biết, Trung Quốc đã tăng cường các cuộc tập trận quân sự trong năm ở quân khu Tây Tạng lên khoảng 70% với 53 cuộc tập trận. Ông Jayadeva Ranade, người đứng đầu Trung tâm Phân tích Chiến lược và Trung Quốc có trụ sở tại Ấn Độ cho biết, tôi không nghĩ Trung Quốc có bất kỳ ý định rút lui nào. Quân đội Trung Quốc đang sẵn sàng kích hoạt nòng súng tại bất kỳ địa điểm nào dọc theo đường kiểm soát thực tế. Tham vọng bành trướng thế lực của Trung Quốc càng đang được củng cố khi nước này khiến thế giới kinh ngạc với việc thử nghiệm tên lửa siêu thanh có khả năng mang đầu đạn hạt nhân từ hồi đầu tháng 8, theo thông tin được tờ Financial Times đưa ra vào thứ Bảy tuần trước. Nếu báo cáo của Financial Times là sự thật, thì điều đó có nghĩa ưu thế trên mặt trận quân sự của Mỹ đang bị lung lay nghiêm trọng. Vốn dĩ, tên lửa siêu thanh có khả năng cơ động nên khó theo dõi và phòng thủ hơn, trong khi Mỹ và nhiều quốc gia chỉ mới phát triển hệ thống phòng thủ tên lửa hành trình và tên lửa đạn đạo. Do đó, việc đánh chặn một tên lửa siêu thanh vẫn còn là bài toán khó. Tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan đại diện cho tiếng nói của chính quyền Trung Quốc, đăng bài xã luận cho rằng, khoan bàn đến tính xác thực của thông tin mà tờ Financial Times cung cấp, điều quan trọng là rõ ràng Trung Quốc đang thu hẹp khoảng cách với Mỹ trong một số công nghệ quân sự then chốt. Phía Trung Quốc nhấn mạnh, nước này không cần phải tham gia vào một cuộc chạy đua vũ trang với Mỹ mà vẫn có thể làm suy yếu lợi thế của đại kình địch bằng cách phát triển sức mạnh quân sự theo tốc độ của riêng mình. Tờ báo nêu rõ, các hoạt động xây dựng quân sự của Trung Quốc sẽ tập trung vào eo biển Đài Loan và Biển Đông. Ở khu vực này, Trung Quốc sẽ chiếm thế thượng phong trước sức mạnh quân sự của Mỹ nhờ vào sự am tường địa lý. Đồng thời, truyền thông Trung Quốc khẳng định, dù Hoa Kỳ có tăng chi tiêu quân sự đến mức nào, mua sắm thêm bao nhiêu trang thiết bị mới thì cũng không thể có được ưu thế quân sự áp đảo ở các khu vực ven biển của Trung Quốc. Tờ Thời báo Hoàn Cầu gửi thông điệp rằng Washington cần phải thực tế và suy nghĩ lại cách tiếp cận của mình với Bắc Kinh. Sự cân bằng chiến lược trong tương lai giữa Trung Quốc và Mỹ không thể đạt được bằng cuộc chạy đua vũ trang cực đoan. Hai bên cần xây dựng lại sự tin tưởng lẫn nhau. Đây là chìa khóa để hình thành vùng đệm an ninh giữa Trung Quốc và Mỹ. Tại sao các cường quốc với hệ thống chính trị khác nhau không thể hợp tác với nhau để đạt được kết quả đôi bên cùng có lợi? Tại sao nhất quyết hệ thống này phải áp đảo, thậm chí đè bẹp hệ thống kia? Tác giả bài viết chất vấn. Ngoài ra, phía Trung Quốc cũng nhấn mạnh, việc Mỹ lo ngại về sự phát triển vũ khí hạt nhân của Trung Quốc là thừa thãi vì Bắc Kinh không có kế hoạch xây dựng chiến lược hạt nhân với quy mô tương đương với Washington. Nói cách khác, Trung Quốc không có ý định phát động cuộc chạy đua vũ trang hạt nhân với Mỹ. Tuy nhiên, Bắc Kinh chắc chắn sẽ cải thiện khả năng răn đe bằng vũ khí hạt nhân để đề phòng trường hợp Mỹ uy hiếp Trung Quốc. Cơ quan ngôn luận của chính quyền Bắc Kinh cũng nhấn mạnh, nước này sẽ không dùng vũ khí hạt nhân để giải quyết các vấn đề trong khu vực. Không thể phủ nhận sức mạnh quân sự của Trung Quốc ngày càng đáng gờm, nhưng điều đáng nói là nước này đang dùng cơ bắp để bóp nghẹt các bên yếu thế. Đài Loan hiển nhiên là đối tượng thấm thía những màn uy hiếp đáng sợ ấy. Hôm 17 tháng 10 vừa qua, Bắc Kinh lại tiếp tục điều động 3 máy bay quân sự oanh tạc vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan, đánh dấu lần xâm nhập thứ 8 trong tháng này. Theo cơ quan phòng vệ của hòn đảo MND, 2 máy bay chiến đấu thẩm dường J-16 của lực lượng không quân giải phóng nhân dân PLAAF và một máy bay tác chiến chống ngầm thiểm Tây I-8 đã tiến vào góc Tây Nam ADIZ của Đài Loan. Đáp lại, hòn đảo đã huy động chiến đấu cơ, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa để theo dõi các máy bay của PLAAF. Từ ngày 1 đến ngày 4 tháng 10, Bắc Kinh đã triển khai rầm rộ tổng cộng 149 máy bay quân sự vào không phận Đài Loan. Tuy nhiên, trong những ngày 5, 10, 16 và 17 tháng 10, lượng chiến đấu cơ Trung Quốc lượn lờ trên bầu trời hòn đảo chỉ dao động khoảng 1 đến 3 chiếc mỗi ngày. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường sử dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên đưa máy bay vào vùng trời của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam. Theo dữ liệu của MND, trong năm này, máy bay Trung Quốc đã bị phát hiện trong ADIZ của Đài Loan 27 lần vào tháng 9, 14 lần vào tháng 8, 14 lần vào tháng 7, 10 lần vào tháng 6, 18 lần vào tháng 5, 22 lần vào tháng 4, 18 lần vào tháng 3, 17 lần trong tháng 2 và 27 lần vào tháng Giêng. Năm ngoái, chúng uy hiếp không phận hòn đảo 19 lần vào tháng 12, 22 lần vào tháng 11 và 22 lần vào tháng 10. Trong khi đó, Đài Loan đang ngày càng được thế giới ủng hộ. Theo Taiwan Times, Ủy ban Đối ngoại của Liên minh châu Âu EU sẽ cử một phái đoàn đến Đài Loan vào tháng tới với mục đích trao đổi kinh nghiệm trong việc chống lại các thông tin sai lệch và tấn công an ninh mạng từ Trung Quốc.
Lo ngại về an ninh thông tin, Nghị viện châu Âu ngày 6 tháng 10 đã bỏ phiếu thông qua báo cáo về tình trạng năng lực an ninh mạng của EU, thúc giục các quốc gia thành viên tăng cường phối hợp với nhau để phát triển hơn nữa các biện pháp an ninh mạng và chính sách quốc phòng. Báo cáo cũng kêu gọi các nước trong khối thúc đẩy hợp tác với Đài Loan, Úc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc và Mỹ, cũng như các nền dân chủ cùng chung chí hướng khác trong khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương, chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm với các bên để cùng nhau ứng phó với các mối đe dọa trên không gian mạng. Hôm 17 tháng 10, Cơ quan Ngoại giao Đài Loan cho biết vẫn chưa có thông tin về kế hoạch của châu Âu về việc gửi một phái đoàn đến thăm, nhưng cho biết sẽ liên hệ với các tổ chức liên quan của EU, chẳng hạn như Nghị viện châu Âu, để phát triển mối quan hệ đôi bên cùng có lợi. Trong khi đó, theo dự kiến vào ngày 20 tháng 10 tới, Nghị viện châu Âu sẽ bỏ phiếu cho một báo cáo về quan hệ chính trị và hợp tác Đài Loan-EU. Nội dung bản báo cáo là tăng cường quan hệ chính trị với Đài Loan, cũng như ủng hộ sự hiện diện của hòn đảo trên trường quốc tế. Nếu báo cáo này được thông qua, thì điều này đồng nghĩa với châu Âu chính thức tuyên bố ủng hộ nền dân chủ của Đài Loan với thế giới. Theo Taiwan Times, cũng vào ngày 20 tháng 10, người đứng đầu Hội đồng Phát triển Đài Loan Kun Min-sin sẽ dẫn đầu một phái đoàn đến Slovakia, Litva và Cộng hòa Séc để họp bàn về thương mại và đầu tư. Trong tháng 10, người đứng đầu Cơ quan Ngoại giao Đài Loan Ngô Chiêu Tiếp dự kiến sẽ đến thăm Cộng hòa Séc để tham dự hội nghị theo lời mời của Thượng viện nước này. Nhà lập pháp Lithuania Madas Madekik, chủ tịch nhóm nghị viện về quan hệ Đài Loan, cũng sẽ dẫn đầu một phái đoàn tới thăm hòn đảo vào tháng 12 tới, theo lời mời của nhà lập pháp của đảng Dân chủ DPP Chu Chin-wei. Trong một cuộc phỏng vấn mới đây, ông Madekik cho biết ông sẽ mời nhiều thành viên của Quốc hội Litva với các quan điểm chính trị khác nhau, bao gồm cả phe đối lập, đến thăm Đài Loan, để họ có thể tự mình hiểu được việc Litva và Đài Loan hợp tác với nhau sẽ đem lại những lợi ích to lớn như thế nào. Nhà lập pháp quốc gia Pontic cũng hy vọng tìm được thị trường thích hợp cho doanh nghiệp của Litva khi hợp tác với Đài Loan và mong muốn tổng lượng thương mại và đầu tư song phương giữa đôi bên sẽ vượt qua cả mức hợp tác giữa Litva với Trung Quốc. Người đứng đầu Văn phòng Kinh tế và Văn hóa Đài Bắc tại Boston, Mỹ, Jonathan Siewerson đã nói rằng việc các nền dân chủ có cùng chí hướng ủng hộ hòn đảo sẽ là lời cảnh cáo đanh thép nhất cho Trung Quốc, rằng họ nên dừng các hành động khiêu khích quân sự trong khu vực. Cụ thể, trả lời phỏng vấn với tờ báo The Boston Globe, ông Sun đã nói rằng Bắc Kinh có ý định đe dọa Đài Loan và nguy cơ xung đột từ những hiểu biết sai lầm đang cận kề. Ông nhấn mạnh, Trung Quốc chưa bao giờ từ bỏ ý định sử dụng vũ lực để chiếm Đài Loan, với việc nhiều lần xuất kích vào vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo, phá vỡ hòa bình, ổn định ở eo biển Đài Loan và khu vực Ấn Độ Dương-Thái Bình Dương. Hành vi vô trách nhiệm của Trung Quốc thể hiện sự liều lĩnh và thiếu hiểu biết của họ đối với các luật quốc tế, ông nói. Ông Sun chỉ ra rằng, sự ủng hộ mà thế giới dành cho Đài Loan đang không ngừng tăng lên, với minh chứng là những lời kêu gọi sát cánh cùng hòn đảo đã được đưa ra tại đối thoại an ninh tứ giác, Hội nghị Bộ trưởng Ngoại giao G7, Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ-Nhật, Hội nghị Thượng đỉnh Mỹ-Hàn Quốc, Hội nghị Thượng đỉnh EU-Nhật Bản, Hội nghị Nhật Bản-Australia và Hội nghị Thượng đỉnh G7. Tại các buổi hội đàm này, các nhà lãnh đạo và các bộ trưởng đều bày tỏ quan ngại trước tham vọng của Bắc Kinh và nhấn mạnh tầm quan trọng của việc duy trì hòa bình và ổn định ở eo biển Đài Loan. Vị quan chức khẳng định, Đài Loan là một bên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế và sẵn sàng đối thoại xuyên eo biển trên cơ sở có qua có lại và không có điều kiện tiên quyết. Ông cũng nói rằng, hòn đảo quyết tâm bảo vệ nền dân chủ và tự do khó khăn lắm mới có được, đồng thời cũng nhấn mạnh rằng, việc các nền dân chủ đồng loạt ủng hộ Đài Loan sẽ gửi một thông điệp mạnh mẽ tới Trung Quốc để siêu cường châu Á ngừng các hoạt động quân sự ở khu vực Ấn Độ-Thái Bình Dương và duy trì sự hòa bình và ổn định trong khu vực. Chuyển sang một số tin tức đáng chú ý khác. Liên quan đến Hiệp ước An ninh ba bên AUKUS gồm Mỹ, Anh, Úc, cùng cú đâm sau lưng dành cho Pháp, Mỹ mới đây đã hối thúc London nhanh chóng hàn gắn mối quan hệ rạn nứt với Paris. Được biết, trước đó Úc đã đơn phương hủy hợp đồng tàu ngầm đã ký với Pháp để bắt tay với Mỹ, Anh đóng tàu ngầm hạt nhân. Vụ lật kèo một cách đột ngột và bí mật đã khiến cho quan hệ giữa các nước AUKUS và Pháp bị vỡ vụn, kéo theo là một cuộc khủng hoảng lòng tin nghiêm trọng. Các nhà ngoại giao cấp cao của Mỹ, bao gồm Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken, đã dành 2 ngày ở Pháp và Brussels để tìm cách gắn kết quan hệ với đồng minh lâu năm. Ông Blinken đã gặp Ngoại trưởng Pháp Jean-Yves Le Drian tại Paris vào ngày 5 tháng 10. Cố vấn an ninh quốc gia của Hoa Kỳ Jake Sullivan cũng đã hội đàm với cố vấn chính sách đối ngoại của Pháp Emmanuel Aubonne. Tổng thống Pháp Emmanuel Macron sẽ gặp người đồng cấp Mỹ Joe Biden tại G20 ở Rome. Trái với Mỹ, phía Vương quốc Anh vẫn đang án binh bất động, không có bất kỳ động thái nào cứu vãn mối quan hệ song phương với Pháp. Điều này khiến cho Mỹ vô cùng thất vọng. Ngoại trưởng Pháp Le Drian gay gắt sẽ không có mối quan hệ song phương giữa người Pháp và người Úc hoặc người Anh. Ông nhắc đến việc nước Anh đang tổ chức hội nghị khí hậu Glasgow COP26 nhưng lại đồng ý một thỏa thuận thương mại với Úc mà không tính đến thỏa thuận biến đổi khí hậu Paris.
Vị Ngoại trưởng cũng chỉ trích Úc thực hiện một bước nhảy vọt, chạm tay vào công nghệ mà Canberra không thể làm chủ trong tương lai. Ông nhấn mạnh Úc mua tàu ngầm hạt nhân để bảo vệ an ninh đất nước trước mối căng thẳng với Trung Quốc, nhưng trên thực tế, việc phổ biến hạt nhân cũng đang là mối đe dọa lớn cho an ninh của nước này. Có thể thấy, mặc dù mọi việc đã tương đối lắng dịu, nhưng Pháp vẫn đang vô cùng cay cú trước cú đâm sau lưng vừa qua. Một nhà ngoại giao cấp cao của Hoa Kỳ cũng thừa nhận việc để Úc hủy bỏ hợp đồng với Pháp là một sai lầm đáng trách. Đáng lẽ ra họ nên dành khoảng 3 tháng để sắp xếp ổn thỏa mọi việc và tuyên bố thành lập liên minh mới. Một số giới chức trong chính quyền Biden cho rằng thật ngu ngốc khi khiến Pháp tức giận, vì khi Đức vẫn đang bận rộn trong cuộc tổng tuyển cử, thì Paris đang có sức ảnh hưởng lớn nhất trong việc định hình chính sách đối ngoại của châu Âu. Trong khi đó, quan hệ Mỹ-Nga vẫn đang vô cùng ảm đạm. Hôm 17 tháng 10, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova lại dội thêm gáo nước lạnh vào Mỹ khi khẳng định chắc nịch rằng không phải sự tuyên truyền của Nga hay tin tặc, mà sự thiếu tin tưởng của người dân Mỹ vào thể chế chính trị mới là mối đe dọa lớn nhất đối với nền dân chủ của Hoa Kỳ. Cụ thể, bà Zakharova đã đăng dòng tweet với nội dung: mối đe dọa đối với nền dân chủ Mỹ không phải đến từ các chế độ độc tài mà nước này thường rêu rao, mà từ sự thiếu tin tưởng của chính công dân Hoa Kỳ đối với những gì mà Nhà Trắng đang rao giảng. Nữ phát ngôn viên viện dẫn kết quả của cuộc thăm dò do Viện Pearson, tổ chức nghiên cứu và đưa ra giải pháp cho xung đột toàn cầu, cùng Trung tâm Nghiên cứu Cộng đồng Associated Press NORC công bố vào ngày 8 tháng 10, trong đó nêu rõ việc tuyên truyền thông tin sai lệch không xuất phát từ Nga hoặc đội ngũ tin tặc của Trung Quốc, mà là từ chính các chính trị gia, các tập đoàn công nghệ thông tin và người dùng mạng xã hội tại Mỹ. Gần một nửa số người Mỹ tham gia khảo sát khẳng định rằng chính phủ Hoa Kỳ phải chịu trách nhiệm cho việc cố tình công bố thông tin sai lệch, tạo ra những nỗi sợ hãi người Nga ở phương Tây, bà nhấn mạnh. Bà Zakharova nói rằng sự suy giảm lòng tin là một tín hiệu đáng báo động đối với các nhà chức trách Hoa Kỳ, và điều này càng nguy hiểm hơn nếu chính quyền Tổng thống Joe Biden quy mọi trách nhiệm cho tin tặc Điện Kremlin, bởi vì nếu họ đã hack bất kỳ thứ gì đó thì chính là bằng chứng cho thấy tiêu chuẩn đạo đức không mấy hay ho của các tổ chức Mỹ. Robert Habeck, đồng chủ tịch của Đảng Liên minh 90, Đảng Xanh của Đức, đã kêu gọi chính phủ Đức thảo luận về tình hình thị trường khí đốt châu Âu với Nga, bởi hiện tại, giá khí đốt châu Âu thậm chí còn dao động tới 40% trong giao dịch hàng ngày. Trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình ARD, ông Habeck đã nói về việc chính Nga đã thúc đẩy việc tăng giá khí đốt trên thị trường châu Âu. Chúng tôi phụ thuộc vào Nga và nước này đang hạn chế nguồn cung cấp khí đốt. Các cơ sở lưu trữ khí đốt ở Đức không đủ cung cấp cho nhu cầu tăng cao. Chính phủ Đức hiện tại chắc chắn phải mất thời gian và nói chuyện với Nga để thay đổi tình trạng này, ông Habeck lưu ý. Theo ông Habeck, Đảng Xanh tin rằng dự án Nord Stream 2 không thể được cấp giấy phép hoạt động vì chỉ thị về khí đốt của EU. Ông nói, có vẻ như Nga đang chơi một ván bài với chúng tôi, nhưng đây là vấn đề chính sách đối ngoại mà chính phủ Đức có thể thảo luận. Phía Nga đã nhiều lần nhấn mạnh rằng Nord Stream 2 là một dự án hoàn toàn vì mục đích thương mại được thực hiện cùng với các đối tác châu Âu. Phát biểu tại phiên họp toàn thể của tuần lễ năng lượng Nga ngày 13 tháng 10, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã phản bác lại những cáo buộc cho rằng Nga sử dụng các vấn đề năng lượng làm vũ khí chính trị. Ngay cả trong những giai đoạn khó khăn nhất của chiến tranh lạnh, Nga luôn thực hiện đầy đủ các nghĩa vụ hợp đồng và cung cấp khí đốt cho châu Âu, ông Putin lưu ý. Ở một diễn biến khác, Tham mưu trưởng lực lượng vũ trang Iran, Thiếu tướng Mohammad Bagheri cho biết khi đến thăm Nga, ông có kế hoạch thảo luận về các vấn đề cung cấp vũ khí và cả nỗ lực giải quyết tình hình ở Afghanistan. Ông Bagheri nói, tình hình ở Afghanistan sẽ là một trong những chủ đề được các bên thảo luận trong chuyến thăm này. Bài phát biểu của ông đã được truyền hình nhà nước Iran phát sóng vào Chủ nhật ngày 17 tháng 10. Ngoài ra, ông cũng lưu ý rằng Tehran và Moscow có thỏa thuận cung cấp vũ khí sau khi lệnh cấm vận của UNSC hết hiệu lực. Trong chuyến thăm, chúng tôi sẽ trao đổi với phía Nga về việc này. Được biết, lệnh cấm vận vũ khí từ Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc UNSC áp dụng đối với Yemen trước nghi ngờ lực lượng phiến quân Houthi tại Yemen được Iran tài trợ vũ khí đã hết hạn vào tháng 2 năm nay. Liên quan đến sự vụ doanh nhân Alex Saab, người Colombia, và cũng là cố vấn tài chính cho Tổng thống Venezuela Nicolás Maduro, đã bị dẫn độ về Mỹ từ quốc gia châu Phi Cape Verde. Trong cuộc họp báo vào cuối tuần qua, Tổng thống Maduro đã chỉ trích Mỹ, gọi đây là hành động bắt cóc. Đó là một ngày buồn và là một sự phẫn nộ vì Mỹ đã vi phạm tất cả các quyền quốc tế và bắt một nhà ngoại giao Venezuela, ông Maduro chỉ trích. Bộ Tư pháp Hoa Kỳ đã buộc tội Saab vào năm 2019 liên quan đến một âm mưu hối lộ để tận dụng tỷ giá hối đoái do nhà nước kiểm soát của Venezuela.
Ngoài ra, Hoa Kỳ cũng đã áp đặt các biện pháp trừng phạt đối với ông Saab vì cáo buộc người này điều phối một mạng lưới tham nhũng, cho phép ông ta và Tổng thống Maduro thu lợi từ chương trình trợ cấp lương thực do nhà nước điều hành. Các luật sư của ông Saab đã gọi các cáo buộc của Hoa Kỳ là có động cơ chính trị. Saab dự kiến sẽ ra hầu tòa lần đầu vào thứ Hai ngày 18 tháng 10 tại Tòa án quận Hoa Kỳ ở phía nam của Florida. Trong một dự báo mới nhất từ Thiếu tướng Uri Godin, chỉ huy Bộ Tư lệnh Mặt trận Tổ quốc của lực lượng phòng vệ Israel, nhóm vũ trang Hezbollah tại Liban có khả năng phóng 2.500 tên lửa mỗi ngày vào Israel. Thiếu tướng Godin khẳng định Israel không muốn xảy ra chiến tranh với Hezbollah, nhưng trong trường hợp điều đó xảy ra, quân đội Israel sẵn sàng đối mặt. Trong cuộc xung đột hồi tháng 5 với các nhóm vũ trang ở Gaza, các thành phố như Tel Aviv và Ashdod đã chứng kiến số lượng hỏa lực cao nhất về phía họ trong lịch sử của Israel. Ông Godin nói trong các báo cáo hàng ngày cho biết, chúng tôi đã chứng kiến tốc độ hơn 400 quả rocket được bắn về phía Israel hàng ngày. Theo ông Godin, cuộc xung đột là lời cảnh tỉnh đối với Bộ Tư lệnh Mặt trận Israel, để từ đó củng cố các nhóm liên lạc đang hoạt động tại 250 thành phố Israel để cùng tham gia hỗ trợ nếu một cuộc tấn công xảy ra. Nói về hệ thống vòm sắt Iron Dome của IDF, được sử dụng dự báo của máy tính để ước tính quỹ đạo của một tên lửa sau khi nó được bắn đi, từ đó phát lệnh sơ tán cho người dân đến các hầm trú ẩn. Điều này cho phép các dịch vụ cứu hộ xử lý mọi sự cố trong vòng chưa đầy 5 phút trong cuộc chiến kéo dài 11 ngày với Hamas tại dải Gaza vào tháng 5, theo quan chức quân sự tiết lộ. Trước đó, một số nguồn tin an ninh giấu tên từ Israel cho biết IDF đang tìm cách tìm kiếm sự ổn định với Liban. Điều này được cho là cần thiết khi Liban đang trải qua cuộc khủng hoảng kinh tế chưa từng có. Kèm với đó là bất ổn chính trị giữa các phe phái ủng hộ chính phủ Beirut và phong trào Hồi giáo Hezbollah. Nguồn tin an ninh tuyên bố rằng Hezbollah được Iran hậu thuẫn là nguồn gốc của sự bất ổn ở Liban và nhóm này đang làm mọi thứ cho lợi ích của Iran chứ không phải cho Liban. Theo nguồn tin này, Iran đang tiến gần đến việc tạo ra vật liệu phân hạch cho vũ khí hạt nhân hơn so với trước đây, nhưng các quan chức Israel cho rằng sẽ mất khoảng 2 năm để sản xuất một quả bom. Các cơ quan an ninh và quân sự của Israel được cho là đã sẵn sàng cho mọi phương án và kịch bản, bao gồm cả khả năng quân sự. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Cảm ơn quý khán giả đã quan tâm theo dõi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.